Xin chào cô chú, anh chị em và các bạn. Hôm nay Thao nấu bún bò Huế nè. Mọi người thấy ngon và hấp dẫn không? Nấu sao mà nước dùng là phải trong và thơm. Khi ăn miếng thịt vào thì nó phải đậm đà và thấm gia vị. Cách nấu như thế nào và những phần quan trọng khi nấu món bún bò Huế là gì? Thao chia sẻ cách nấu đơn giản nhất để có một nồi bún bò Huế cho gia đình và người thân nha. Cái sa tế này là Thao cũng đã chia sẻ vào một cái video trước. Thì cả nhà nếu muốn làm sa tế thì Thao để một cái link ở dưới để cho mọi người cùng làm nha. Cả nhà nếu mà thích món bún bò Huế này thì xin mời cả nhà cùng vào bếp với Thao. Xin mời cả nhà ủng hộ Thao bằng cách bấm nút thích, bình luận và đăng ký kênh cho Thao để nhận thêm những video mới ra. Xin cảm ơn cả nhà nhiều. Đầu tiên là mình chuẩn bị phần mắm ruốc. Thì Thao có đây là 2 muỗng canh mắm ruốc. Xong rồi mình bỏ vô tô như vậy, rồi mình bỏ vô 2 cốc nước. Mình quậy đều lên và mình để yên trong vòng 3-4 tiếng á, để cho cái mắm ruốc nó lắng xuống và mình chỉ lấy nước trong phía trên để mà mình nấu nồi nước dùng của bún bò Huế. Thao có đây là 5 bao xương bò, là khoảng 2,5 kg đó các bạn. Mình lấy ra mình rửa. Và đây là một miếng bò bắp á. Thì Thao mua 4 pound là khoảng 2 kg bò bắp. Một cái miếng thịt bự như vậy nè. Còn các bạn nếu muốn có những cái bò bắp mà nó nhỏ nhỏ hơn á thì cũng ngon lắm. Đầu tiên là mình rửa thịt cho nó thật sạch ở dưới cái vòi nước chảy như vậy. Và mình để vào rổ cho ráo. Trong thời gian mà mình rửa thịt thì mình bắt một nồi nước thật sôi. Sau đó mình cho một chút xíu giấm và muối vào. Và mình bỏ thịt và xương vào. Mình trụng sơ qua để mình rửa cho nó hết mùi hôi. Sau khi nồi nước sôi bùng lại thì mình nhớ quậy lên để cho chất dơ nó ra hết á. Rồi mình để sôi cỡ 2-3 phút á. Rồi mình đổ ra. Sau đó mình rửa lại cho thật sạch ở dưới vòi nước đang chảy nha. Mình rửa lại cái nồi cho thật sạch để mà mình bắt đầu nấu bún bò Huế. Mình bỏ vào son cỡ 8 lít nước để mà mình hầm xương. Khi mình hầm xương thì mình nhớ là bỏ xương vào từ nước lạnh để cho xương nó ra hết chất ngọt vào nước. Và mình bật lửa lớn lên cho đến khi nào nước nó sôi lên. Và mình nhớ hốt bọt cho kỹ nha các bạn, để cho nước thật trong. Rồi mình bắt đầu bật lửa riu riu và mình hầm cỡ 2-3 tiếng đồng hồ á. Trong lúc hầm xương thì Thao xin chia sẻ cách mình ướp thịt bò để mà khi mình nấu á, mình ăn miếng thịt á thì miếng thịt nó sẽ đậm đà và nó ngon thơm, chứ không phải là chỉ là bỏ thịt vào luộc không. Tại vì miếng thịt này nó lớn, thành ra Thao phải cắt ra như từng mảng lớn như vậy. Còn nếu mà cả nhà mua cái loại mà bò bắp mà tròn tròn nhỏ hơn á thì mình không có cần phải cắt ra, mình ướp thẳng luôn. Gia vị để ướp thịt bò gồm có 3 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh muối lưng, 1 muỗng canh bột tỏi hoặc là tỏi tươi, rồi nửa muỗng canh ớt bột, 2 muỗng canh hành tím băm, 2 muỗng canh mắm ruốc. Thao sẽ ghi tất cả những cái nguyên vật liệu á, ở dưới phần mô tả đó. Mọi người nhớ xem nha. Sau đó mình trộn đều lên. Rồi mình bỏ thịt vào sát đều gia vị lên trên thịt để cho thịt thấm. Và mình để như vậy khoảng ít nhất là nửa tiếng đến 1 tiếng nha.
Cả nhà nhớ hớt bọt thường xuyên để cho nước lèo thật trong nha. Sau khi hầm xương cỡ 2 tiếng thì nước nó cũng cạn á, thì mình thêm khoảng 1 lít nước vào. Nấu bún bò Huế mà nếu mà mình có nước hầm gà á, thì nó cũng rất là thanh và ngon. Thành ra Thao bỏ vô đây là 2 lon nước súp gà đó, để tăng thêm cái độ thanh của bún bò Huế. Thịt bò sau khi mình ướp xong thì mình bỏ vào chảo và mình rang sơ qua để cho tất cả những cái gia vị nó thấm vô và để cho thịt nó bớt đi những cái mùi hôi thịt đó. Cách này là Thao học từ má của Thao đó. Từ nhỏ Thao đã thấy má nấu bún bò Huế lúc nào cũng phải rang sơ thịt qua như vậy. Mình làm thịt như vậy cho đến khi nào mà mình thấy thịt nó thăng lại, nó săn lại và nó không có bị cháy nha cả nhà. Mình nêm vào nồi nước là 3 muỗng canh muối là bằng 3 tablespoon muối, 5 muỗng canh nước mắm, 1 miếng đường phèn cỡ ngón tay cái của mình á. Để nồi nước lèo mà thật là trong thì cả nhà mình nhớ là hớt bọt thường xuyên nha. Cho thịt bò vào để mà mình nấu thì Thao nghĩ khoảng 35 đến 40 phút thì nó chín. Và luộc thịt thì luôn luôn bỏ vào trong khi nước đang sôi. Thao có đây là 8 cây sả thì Thao chia ra làm 2, 4 cây á thì Thao cắt nhỏ và lát xay nhuyễn để lát Thao sử dụng sau. Còn 4 cây còn lại thì Thao lấy chày đập dập ra để mà lát nữa mình cuộn lại, mình bỏ vào trong nồi nước. Nấu bún bò Huế thì mình không có thể nào mà mình thiếu thơm. Vì thơm nó làm cho nước lèo nó rất là ngọt thanh. Thì Thao có đây là nửa trái thơm chín, Thao bỏ vô. Đây cũng là một giai đoạn mà không thể thiếu trong món bún bò Huế này. Mình bỏ vô chảo nửa cốc dầu điều. Đợi dầu thật nóng thì mình bỏ 2 muỗng súp tỏi vào. Bốn muỗng canh sả băm, Thao có ghi đầy đủ ở dưới phần mô tả nha. Hai muỗng canh hành tím băm. Mình để lửa trung bình và mình đảo đều cho đến khi nào mà hỗn hợp này được chín. Khoảng 3 đến 5 phút á. Nếu cả nhà mà muốn ăn bún bò Huế là cay á, thì trong giai đoạn này thì mình có thể thêm 1 muỗng hoặc là 2 muỗng ớt bột vô để cho nó thơm luôn và mình bỏ lên trên cái nồi nước. Còn Thao thì Thao không bỏ tại vì Thao có sa tế ở ngoài rồi. Ai muốn ăn cay thì bỏ thêm. Hỗn hợp này bây giờ nó đã chín rồi, bây giờ mình bỏ thẳng vô nồi nước. Nó đang nóng và sôi nha. Thao xin lỗi cả nhà, Thao đã quên bấm nút khi mà Thao bỏ cái hỗn hợp sa tế đó vào trong cái nồi nước lèo này. Nó nghe một cái tiếng xèo rất là hấp dẫn. Tiếc ghê á. Mình đổ vô nồi nước lèo cái hỗn hợp mà mắm ruốc và nước vô luôn nha. Bây giờ nó đã lắng trong rồi đó. Mình đổ cái nước phần trên thôi. Bây giờ thì cô chú anh chị em và các bạn có thể nêm nếm lại để cho phù hợp với khẩu vị gia đình mình nha.
Cái điều quan trọng nữa là khi mà mình đã bỏ cái hỗn hợp dầu điều này lên trên mặt rồi á, thì mình không có nên để lửa lớn quá. Nếu mà nó để sôi lớn quá thì cái dầu nó sẽ phát tán hết rồi, nó không còn đẹp nữa nha cả nhà. Bây giờ thịt bò nó cũng vừa chín tới á, thì mình lấy cái cây đũa mình đâm qua. Nếu mà nó xuyên qua thì mình biết là thịt bò của mình đã chín rồi nha. Rồi mình vớt ra để riêng. Cả nhà biết không, Thao chia sẻ lần này á, là Thao chỉ muốn là chia sẻ cái cách nấu nước lèo của bún bò Huế. Và Thao không có muốn ăn móng heo á, thành ra Thao không có dùng. Nếu mà cả nhà muốn ăn móng heo thì mình cũng rửa giấm muối và mình cũng luộc lên giống như là nhưng mà mình nhớ luộc riêng một cái nồi riêng nha. Rồi xong sau cùng mình mới bỏ lên tô bún bò Huế riêng. Rồi bây giờ nồi bún bò Huế của mình đã gần như là hoàn tất rồi. Cả nhà thấy là màu sắc đẹp nè, và Thao nghe một mùi rất là thơm ngon cả nhà luôn. Thao cũng xin nói với cả nhà là Thao có một cái kênh là Cam Thao Đây. Kênh này chuyên về tâm tình, những cái chuyện buồn vui trong cuộc sống, và Thao cũng có những cái màn biểu diễn văn nghệ ở bển nữa. Thành ra mời cô chú anh chị em và các bạn nhớ đăng ký kênh kia cho Thao luôn nha. Còn kênh này Thao chỉ chuyên về chia sẻ nấu ăn thôi. Thao sẽ để một cái link Cam Thao Đây để mọi người đăng ký ở phần mô tả nha. Bún bò Huế thì mình không thể nào thiếu là huyết heo. Thì Thao có đây là 2 miếng huyết. Bây giờ mình chuẩn bị mình luộc thật là chín. Đó, nồi nước sôi xong rồi mình bắt đầu bỏ 2 miếng huyết heo vô. Và mình để lửa nhỏ nhỏ cho đến khi nào mà nó chín hẳn thì thôi. Trong khi chờ huyết heo mà nó chín á, thì mình cũng chuẩn bị phần mà mình bỏ lên trên mặt của tô bún bò Huế. Thì ở đây Thao có hành tây thì mình cắt thật là mỏng nha. Nếu mà mình không có ăn hăng được á, thì mình sẽ ngâm vào một cái tô nước đá lạnh kế bên. Còn nếu mà mình ăn hăng được thì mình khỏi bỏ vô trong nước lạnh. Và mình cắt phần hành ngò ra nhỏ luôn. Sau khi chín thì mình vớt ra và mình cắt từng ô vuông nhỏ đó. Cả nhà mình nhớ chắc ăn là huyết đã chín rồi nha. Tại vì huyết chưa chín nó ăn rất là không tốt cho sức khỏe đâu. Sau khi mọi thứ đã xong xuôi thì Thao cũng chuẩn bị đem bún bò Huế qua cho má ăn. Để má thưởng thức coi thử tài nghệ của con gái có bằng tài nghệ của má không nha. Thao chạy qua má rồi cũng lu bu quá cho nên chưa chiếu cho cả nhà xem là cắt thịt bò. Thì mình cũng cắt lát mỏng mỏng thôi. Sau đó mình bỏ lên mặt bún và mình bỏ vài lát hành tây và hành ngò cộng với vài miếng huyết heo. Và mình đổ nước lèo lên luôn. Thì mình nhớ là vớt một chút xíu dầu điều phía trên mặt để cho tô bún bò của mình hấp dẫn và thơm ngon nha. Ăn kèm với tô bún bò Huế hấp dẫn này thì Thao có đây là giá nè, rau muống bào, bắp chuối bào, xà lách, rau răm và ớt, sa tế. Thì Thao sẽ để cái link ở dưới cho mọi người làm sa tế nha. Trời ơi, tô bún bò Huế hấp dẫn quá. Không thể chờ đợi được nữa. Thôi Thao xin cảm ơn cả nhà đã theo dõi video này. Xin hẹn gặp lại cả nhà trong những video kế tiếp. Xin cả nhà nhớ ủng hộ cho Thao bằng cách like, comment and subscribe cho kênh của Thao nha. Cảm ơn cả nhà nhiều lắm.